Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đang hoàn vé máy bay, trước mắt lướt qua một dòng đạn mạc. Vé này mà hòa, nam chính lập tức sẽ mua lại cho nữ chính. Cô chỉ có thể ở Thái Lan chờ chết thôi. Đúng lúc đó, Tống Thanh Dương dục dã vang lê. Tin tức động đất ở Bán Hạ đều là giả, mau hoàn vé máy bay chiều về đi. Đừng lãng phí tia. Tôi mỉm cười gật đầu, lập tức hoàn luôn vé. Nhưng không phải vé của tôi, mà là của NPC Tống Thanh Dương. Có cần hạ giá trị vậy không? Tin tức nói rõ có thể cấm bay mà. Vậy mà cậu ta vẫn nghe lời nam chính hoàn vé. Ai bảo chuyện cầu huyết này xoay quanh tình yêu của nam nữ chính. Tổng tài bá đạo với Tiểu Bạch Hoa đúng là dễ mê. Còn người yêu cũ ấy à, chỉ là tấm nền làm nền thôi. Anh ta ngốc nghếch hoàn vé nhường cho nữ chính. Chờ nam nữ chính thoát hiểm thành công, anh ta có thể ổ phô lăn rồi. Tôi nhớ hình như là bị động đất đè gãy chân trước, sau đó bị kẻ xấu bắt đi. 9 chết 1 sống, gửi tin cầu cứu cho nam chính. Kết quả là nam chính ôm nữ chính ngọt ngào hạnh phúc. Bỏ qua tin nhắn lu âu. Cuối cùng tài sản và công ty của người yêu cũ đều bị nam chính lấy hết. Tôi nhìn dòng đạn mạc trước mắt, cả người cứng đờ. Màn hình xác nhận hoàn vé trước mặt thế nào cũng không ấn xuống được. Tôi vẫn còn đang do dự. Giọng Tống Thanh Dương dục dã vang lên. Bán Hạ, cậu nghe lời tôi nói chưa? Mau hoàn vé máy bay đi. Chúng ta vất vả lắm mới đến được đây. Yên tâm đi, bạn tôi nói tất cả đều là tin giả. Chúng ta cứ chơi cho vui, đừng lãng phí tiền vé máy bay này. Nói xong, cậu ta mỉm cười với tôi, trong mắt toàn là dịu dàng. Tôi xưa nay vẫn luôn nghe lời cậu ta, lần này cũng không ngoại lệ. Cũng chẳng hỏi tại sao cậu ta không tự hoàn vé. Quyết đoán ấn nút xác nhận, sau đó đưa thông báo hoàn vé thành công cho Tống Thanh Dương xem. Quả nhiên cậu ta mỉm cười hài lòng rồi rời đi, bước chân mang theo niềm vui. Chỉ là Tống Thanh Dương chắc không ngờ, vé tôi hoàn đúng là vé máy bay, nhưng không phải của tôi, mà là của cậu ta. Đã nói tin động đất là giả rồi, thì tôi tốt bụng giúp cậu ta hoàn luôn vậy. Tôi thu dọn đồ đạc đơn giản, vừa định ra ngoài thì ngay cầu thang khách sạn đã nghe thấy giọng Tống Thanh Dương. Vẫn ấm áp dịu dàng như thế, chỉ là so với trước mặt tôi còn nhiều cưng chiều hơn. Viên Viên, em yên tâm, anh đã giúp em rời lại vé máy bay rồi. Chúng ta sắp được đi chuyến bay cuối cùng về nước. Bạn anh nói rồi, không đi bây giờ là nguy hiểm đấy. Từ đối diện vang lên giọng con gái, nhẹ nhàng yếu ớt, có phần quen thuộc. Nhưng mà chị Bán Hạ sao lại? Anh ta sẽ không biết vé máy bay bị tôi mua mất rồi chứ? Tống Thanh Dương mỉm cười trấn an, làm sao có thể? Chính anh ta ngu ngốc tin lời tôi, trách thì chỉ có thể trách bản thân thôi. Cậu ấy à, chỉ là quá lương thiện thôi. Giọng của Tống Thanh Dương vẫn quen thuộc như vậy, cách dỗ dành cũng chưa từng thay đổi, nhưng lại khiến tôi cứng đờ tại chỗ, máu trong người như chảy ngược. Tôi phải siết chặt lòng bàn tay mới giữ được thăng bằng. Nhưng trong lòng thì không sao bình tĩnh nổi, nhất là khi đạn mạc lại xuất hiện trước mắt. Nam chính thật cặn bã, lễ tình nhân này đúng là thảm thương. Lầu trên biết gì chứ? Đây mới là sức hấp dẫn của đàn ông trưởng thành. Không độc thì không phải trượng phu, loại ngốc như chị người yêu cũ, đáng đời thôi. Đúng thế, so với người yêu cũ ngu ngốc đó, tôi vẫn thích nữ chính Tiểu Bạch Hoa sống sót hơn. Bây giờ tôi đã chắc chắn những gì đạn mạc nói là thật. Tôi chỉ là một tấm nền trong chuyện tổng tài cầu huyết thôi. NPC sắp vì tình yêu của họ mà hy sinh tính mạng. Cả công ty tôi vất vả gây dựng cũng phải tặng cho họ. Tôi vẫn còn đang sắp xếp lại suy nghĩ thì điện thoại của Tống Thanh Dương đã gấp gáp gọi đến. Bán Hạ, sao em vẫn chưa xuống vậy? Chẳng phải chúng ta đã nói là sẽ mua quà cho Viên Viên sao? Viên Viên trong miệng anh ta chính là cô bé ở tỉnh nghèo mà tôi luôn giúp đỡ. Từ năm 12 tuổi đã được tôi tài trợ, luôn nhận được sự giúp đỡ của tôi. Không chỉ miễn học phí hoàn toàn, tiền lì xì dịp lễ Tết còn nhiều hơn người thường. Kỳ Viên Viên mỗi lần gặp tôi đều nhiệt tình nhào tới, nói rằng tôi là chị ruột của cô ấy. Vì không có người thơ, tôi luôn xem cô ấy như em gái ruột. Ăn mặc ở đều giống tôi. Lần này Tống Thanh Dương sống chết đòi đưa cô ấy đi Thái. Miệng thì nói vì thương học sinh nghèo, chưa từng thấy thế giới, nhưng giờ nghĩ lại, em rằng hai người họ đã lén lút ở bên nhau từ lâu. Tôi còn chưa kịp lên tiếng thì giọng đầy tức giận của Tống Thanh Dương truyền đến. Trần Bán Hạ, em có ý gì đây? Chẳng lẽ em định đổi ý? Viên Viên đã đáng thương đến vậy rồi, đã chăm sóc Viên Viên thì nhất định phải chăm sóc đến cùng. Cho em 10 phút, mau mang thẻ ngân hàng xuống đây. Anh đã chọn cho Viên Viên một chiếc túi, em nhanh lên mà thanh toán. Nam chính đúng là quá cặn bã rồi. Tôi không chịu nổi, dùng tiền ngày lễ tình nhân để nuôi tình nhân nhỏ. Đó chính là sức hút của nam chính, cậu không hiểu đâu. Chăm sóc đến cả trên giường rồi chứ gì, quá cặn bã. Giá mà trong lễ tình nhân cũng nhìn thấy đạn mạc thì hay. Thật sự quá đáng thương. Tôi siết chặt tay, không để lộ ra rằng tôi có thể nhìn thấy đạn mạc.
Chỉ là nhịp tim đập kịch liệt không thể che giấu nổi. Khi tôi xuống đến sảnh, Tống Thanh Dương đã nhìn ra điều bất thường, nhíu mày, có chút lo lắng hỏi, em sao vậy? Sao mặt lại khó coi thế? Không phải là bệnh rồi chứ? Tôi còn chưa kịp trả lời, Kỳ Viên Viên không biết xuất hiện từ khi nào. Tự nhiên khoác tay Tống Thanh Dương làm nũng. Ái chà, ca ca Thanh Dương. Anh yên tâm đi, đối mặt với nữ cường nhân như thế, chắc chắn không sao đâu. Có khi chỉ là sợ tốn tiền thôi ấy chứ. Nói rồi còn cố tình liếc nhìn tôi, trong mắt tràn đầy vẻ đắc ý. Quả nhiên Tống Thanh Dương tin lời cô ta. Viên Viên mồ côi cha mẹ đã rất đáng thương rồi, vậy mà em lại coi thường nó, đến cả một món quà cũng không muốn tặng. Trần Bán Hạ, anh đúng là nhìn lầm em rồi. Sao em lại ích kỷ đến vậy? Mỗi tháng tôi cho cô ta 2.000 tiền sinh hoạt, tài trợ toàn bộ học phí đại học. Cũng là ích kỷ sao? Câu nói của tôi khiến Tống Thanh Dương nổi giận thật sự. Vì sĩ diện của cậu ta nên cũng không làm gì ở ngoài khách sạn, chỉ lạnh lùng nhìn tôi, ánh mắt đầy phán xét. Nhưng Kỳ Viên Viên thì lại không chịu dừng lại. Cô ta lập tức chớp mắt tội nghiệp, nước mắt lăn dài mấy hàng. Em biết chị Bán Hạ vẫn luôn coi thường em, chỉ là vì số mệnh em không bằng chị thôi. Ngay từ khi sinh ra đã không có tia. Cơn giận của Tống Thanh Dương bùng lên hoàn toàn, nhưng vẫn kìm nén lại. Trần Bán Hạ, anh ghét nhất là điểm này ở em. Lấy chuyện có tiền ra để ức hiếp người nhỏ tuổi hơn tụi mình. Ra ngoài rồi thì phải chăm sóc tốt cho em ấy. Một món quà nhỏ thôi, đừng keo kiệt quá. Lời nói của Tống Thanh Dương thu hút không ít ánh nhìn. Những ánh mắt chỉ trỏ đều đổ dồn về phía tôi, cứ như thể tôi thực sự là kẻ xấu vậy. Nhưng rõ ràng Tống Thanh Dương là người hiểu tôi nhất. Anh ta biết tôi cũng là trẻ mồ côi, tự mình cố gắng mới có được mọi thứ như ngày hôm nay. Vì thế mới giúp đỡ biết bao đứa trẻ giống tôi. Cái gọi là món quà nhỏ trong miệng anh ta đủ để người bình thường sống vài năm. Thế nhưng Tống Thanh Dương không cho tôi một lời giải thích, chỉ lạnh lùng đưa Kỳ Viên Viên lên xe rời đi, bỏ tôi lại nơi đất khách quê người, chỉ để lại một bóng lưng lạnh lùng. Tống Thanh Dương cuối cùng vẫn gọi tôi qua. Vì anh ta không có tiền thanh toán, tôi vẫn như trước, ngoan ngoãn bước đế. Trước khi anh ta phát hiện mình không có vé máy bay, tôi sẽ không để lộ bất cứ điều gì. Trong cửa hàng đồ hiệu lớn nhất trung tâm thành phố, Tống Thanh Dương với dáng vẻ tiêu tiền chẳng ngại, thu hút mấy nhân viên bán hàng vây quanh anh ta và Kỳ Viên Viên. Khi tôi đến nơi, họ đã chọn xong túi xách cả 100 triệu, cùng nước hoa và mỹ phẩm, chỉ chờ tôi tới trả tia. Tống Thanh Dương thấy tôi đế, thản nhiên mở miệng, hôm nay chọn tạm vậy đã. Anh thấy em thường dùng mấy thứ này, nên chọn chút cho Viên Viên. Tôi tức đến run người, tôi phải làm việc chăm chỉ, mới dám thỉnh thoảng tự thưởng cho mình. Vậy mà anh ta lại bảo tôi trả tiền cho người khác mua nhiều như thế. Kỳ Viên Viên giả vờ không nhìn thấy tôi, còn ân cần rót rượu sâm banh cho Tống Thanh Dương. Ánh mắt thì không rời nổi đống hàng hiệu kia, lấp lánh đầy ham mua à. Hai người cùng ngồi trên ghế sofa, cứ như họ mới là một cặp. Vì dáng vẻ đương nhiên của Tống Thanh Dương nên nhân viên bán hàng tưởng tôi là thư ký, kéo tôi lại yêu cầu thanh toán. Thấy tôi không như trước lập tức trả tia. Tống Thanh Dương bắt đầu mất kiên nhẫn. Bán hàng, ra ngoài chơi thì phải vui vẻ chứ, chút tiền này mà em cũng tiếc sao? Tôi chẳng buồn đôi co với anh ta, trực tiếp quẹt thẻ thanh toán. Dù sao việc anh ta có bay được hay không vẫn còn chưa biết. Đạn Mạc lại xuất hiện đúng lúc. Nam chính sao lại như vậy? Đúng là loại ăn bám cháo trở. Chị người yêu cũ vừa ngu vừa giàu, mặc kệ đi, chờ họ bỏ rơi người yêu cũ để về nước. Nữ chính còn dùng mấy thứ đó để giả làm Bạch Phú Mỹ, tạo dựng hình tượng rồi nổi lên như cô. Tôi biết mà. Sau đó còn làm minh tinh nổi tiếng chỉ sau một đêm. Fan còn khen cô ta là thiên kim nhà giàu thật sự. Nam chính cũng thành công chiếm lấy công ty của người yêu cũ, trở thành tổng tài, rồi công khai theo đuổi nữ chính trong giới giải trí. Anh, ngọt muốn chết mất. Thích cả bần khắc song cường quá đi mất. Tôi nhìn những dòng đạn mạc nhấp nháy trước mắt và vẻ đắc ý của Kỳ Viên Viên, chỉ thấy buồn cười. Muốn lấy đồ của tôi, dẫm lên xác tôi để leo lên. Cứ thử xem các người còn cơ hội không. Lên được máy bay rồi, sau khi tôi thanh toán xong, Tống Thanh Dương liền nói có việc, rồi dẫn Kỳ Viên Viên đi trước. Tôi biết họ đến đâu. Nhà hàng trên không đắt nhất ở đây, phải đặt trước tận 1 năm. Trước khi sang Thái, tôi từng thấy nó trong điện thoại của anh ta, còn tưởng là anh ta chuẩn bị cầu hôn tôi. Hóa ra, ngay từ 1 năm trước anh ta đã định đưa Viên Viên đi rồi. Tới khi anh ta trở về, cả người nồng nặc mùi rượu. Đã là 2 giờ sáng, thấy tôi vẫn chưa ngủ. Hàng mày tuấn tú của Tống Thanh Dương nhíu chặt lại. Em làm gì vậy? Không tin tưởng anh đến thế sao? Nhìn vẻ mặt chột dạ, nổi giận của anh ta, tôi lại bật cười. Sao lại không tin chứ? Chúng ta bên nhau 5 năm rồi mà.
Anh biết tôi luôn luôn tin anh mà. Vừa dứt lời, gương mặt khó coi của Tống Thanh Dương mới dịu đi một chút. Vậy là tốt rồi, em hơn anh 3 tuổi. Anh ở bên em coi như là thiệt thòi rồi đấy. Từ mấy năm qua, người bên cạnh anh đều nói em không xứng với anh. Là vì anh yêu em, trân trọng em nên mới chưa chia tay. Nói rồi, anh ta bước về phía tôi, đưa tay ra định ôm tôi. Tôi lập tức né tránh. Ai bảo trên người anh ta toàn mùi kỳ viên vie, mùi nước hoa nồng nặc đến nhức óc, khiến tôi buồn nôn. Vậy mà anh ta chẳng hề hay biết, còn tưởng là tôi khó chịu vì mùi rượu. Còn nhớn mày, cười cười với tôi. Rồi đi vào nhà vệ sinh, trong lòng tôi cảm giác buồn nôn suýt không kìm được nữa. Tôi bật điện thoại lên, nhìn chằm chằm vào trang vé máy bay. Chỉ cần trời sáng là được, mọi chuyện sẽ kết thúc. Nhưng Tống Thanh Dương lại không biết từ lúc nào đã xuất ha. Nhìn thấy màn hình điện thoại của tôi, không vui nói, em đang làm gì vậy? Tôi cố tỏ ra bình tĩnh, tắt điện thoại, không có gì cả. Nhưng Tống Thanh Dương dường như nhận ra điều gì, hàng mày nhíu chặt lại. Kìm nén cơn giận, Trần bán hạ. Chẳng lẽ em vẫn còn mơ tưởng chuyện mua vé máy bay à? Anh đã nói với em rồi, làm gì có trận động đất nào, em không tin anh sao? Hơn nữa, bây giờ vé máy bay cũng hết sạch rồi, em nên từ bỏ đi thì hơ. Thấy tôi im lặng, hiếm khi anh ta dịu giọng lại, bán hạ. Chẳng lẽ em đã quên lời hứa của anh sao? Dù có là tận thế, anh cũng sẽ không rời bỏ em. Đó là lời hứa khi tôi và Tống Thanh Dương mới bên nhau. Anh từng hứa với tôi rằng cả đời này chỉ yêu mỗi mình tôi, coi tôi là tri kỷ. Còn nói nếu phản bội tôi thì sẽ không được chết tử tế. Tiếc là giờ đây, em rằng anh ta đã quên sạch những điều ấy rồi. Hồi đó tôi thích anh ta vì sự chân thành và ngây thơ. Hay kéo tay tôi gọi là chị ơi, lén mang bánh ngọt nhét vào tay áo đem về cho tôi. Còn giờ thì bắt đầu ghét việc tôi hơn anh ta 3 tuổi. Tôi không để lộ cảm xúc, chỉ khẽ gật đầu. Anh ta tưởng tôi đã ti, tâm trạng cũng tốt lê, bắt đầu dỗ dành, em phải ti. Anh yêu em nhất, chỉ yêu mình em thôi. Viên Viên với anh chỉ như em gái, thỉnh thoảng quan tâm chút thôi. Hơn nữa bọn anh cũng bằng tuổi nhau, nói chuyện hợp hơ. Em đừng ghen nữa. Tống Thanh Dương vùi đầu vào vai tôi, tay ôm lấy eo tôi. Tôi cười như đang lắng nghe lời ngọt ngào của anh ta, nhưng đầu óc lại đang đọc đạn mạc. Nam chính bắt đầu thấy kinh tởm thật rồi. Tôi lại thấy vụ ngoại tình này cũng đáng yêu ghê. Trời ơi, đúng là quá cặn bã, lầu trên không hiểu gì Nam chính kiểu gì cũng thế mà, không như vậy thì làm sao tạo dựng được sự nghiệp. Nhưng sau này NPC phát hiện mình bị lừa, phải một mình đối mặt với động đất, sợ hãi đến bật khóc gửi tin cầu cứu cho nam chính. Nam chính không những không đọc, còn khoe ân ái với Kỳ Viên Viên trên mạng xã hội. Vậy mà cũng gọi là nam chính sao? Nhìn dòng đạn mạc, tôi đột nhiên quay đầu nhìn Tống Thanh Dương. Anh Dương, anh thật sự yêu em sao? Tống Thanh Dương thoáng thay đổi sắc mặt, rồi lập tức nở nụ cười, vẻ mặt dịu dàng. Sao anh có thể không yêu em được? Anh yêu em còn hơn yêu bản thân mình. Dù có chết thay cho em, anh cũng cam lòng. Tống Thanh Dương nói đầy tình cảm, thậm chí còn ươn ướt viền mắt. Nếu không phải nhờ đạn mạc nhắc nhở, thì nửa tiếng trước anh ta cũng vừa khóc vừa tỏ tình với Kỳ Viên Vie. Có khi tôi đã tin thêm lần nữa, nhưng bây giờ tôi cười như một kẻ ngốc đang say trong tình yêu. Anh Dương, tôi cũng yêu anh. Tôi biết anh luôn muốn giúp tôi quản lý công ty. Lần này về, tôi sẽ giao công ty cho anh. Khuôn mặt Tống Thanh Dương lập tức hiện lên vẻ phấn khích. Thật sao? Em thật sự đồng ý? Tôi giả vờ ngượng ngùng mỉm cười. Chờ chúng ta về rồi kết hôn. Là người một nhà rồi còn gì. Tôi có gì mà không bằng lòng. Lúc đó, tôi sẽ ở nhà sinh con cho anh, nấu ăn cho anh, chăm sóc anh thật tốt. Tống Thanh Dương nghe vậy liền vui vẻ đứng bật dậy. Tốt, tốt, đến lúc đó em sinh cho anh 3 đứa con trai. Chúng ta cùng nhau yêu thương em thật nhiều. Anh vừa nói vừa cười phấn khích đến không kiềm được, đến mức không nhận ra ánh mắt tôi lạnh lẽo đến nhường nào. Quả nhiên, anh ta vẫn luôn lừa dối tôi. Trước đây khi tôi nói không muốn sinh con, anh ta còn nói sẽ tôn trọng tôi. Giờ thì bộ mặt thật đã lộ rõ. Tôi tiếp tục vẽ cho anh ta cái bánh vẽ, nhất là khi tôi nói mật khẩu thẻ ngân hàng cho anh ta biết. Anh ta mừng đến đỏ bừng cả mặt, ngón tay liên tục gõ trên điện thoại. Qua đạn mạc, tôi biết anh ta đang khoe khoang với Kỳ Viên Vie rằng đã hoàn toàn giành được lòng tin của tôi. Chỉ cần tôi có chuyện gì, tất cả của tôi sẽ thuộc về anh ta. Đáng tiếc cho anh ta, chỉ là đang nằm mơ thôi. Tỉnh dậy rồi thì đã mu âu. Đã đến giờ lên đường về nước. Trên đường đến cửa hàng trang sức, Kỳ Viên Viên thấy gì cũng muốn mua. Tống Thanh Dương thì phù hợp hơn. Mẹ Tống gọi điện đé, bắt đầu bàn xe mua gì mang về làm quà cho họ hàng. Anh Dương à, khối ngọc bích bên kia mẹ rất thích, nếu có ai tặng thì tốt biết mấy. Nói xong, mẹ Tống còn liếc nhìn tôi qua màn hình. Thấy tôi không phản ứng gì, bà ta lại tiếp lời. Có người còn chưa cưới vào nhà đã ra vẻ ta đây.
bỏ mặc cả người già như mẹ ở phía sau. Mẹ Tống vừa nói vừa sụt sùi khóc. Vài người họ hàng quen mặt bên cạnh cũng bắt đầu an ủi bà, cô con dâu này đúng là chẳng biết hiếu thuận chút nào. Sau này bảo Thanh Dương dạy dỗ lại cho đàng hoàng. Tôi là bác cả của Thanh Dương đây này. Cho tôi cái vòng ngọc thì sao chứ? Tôi giả vờ không thấy ánh mắt giận dữ của Tống Thanh Dương nhìn sang. Kỳ Viên Viên thì không ngồi yên được nữa. Bác gái à, chắc là chị bán hạ đang không vui thôi. Thế này đi, mấy thứ mọi người thích ấy cháu mua hết. Cô ta làm ra vẻ ngây thơ hoạt bát, khiến đám họ hàng nhà Tống lập tức khen lấy khen để. Kỳ Viên Viên còn đắc ý liếc tôi một cái, rồi nghe lời họ hàng lần lượt lấy đồ ngọc. Cô ta lấy món này tặng mẹ, khen một câu là lấy thêm món khác, càng được khen càng hào hứng. Cho đến khi thanh toán, mẹ Tống liền bảo mạng yếu thoát khỏi cuộc gọi. Còn nhân viên bán hàng thì báo với Kỳ Viên Viên tổng giá trị các món đồ nhìn thì nhỏ, nhưng cộng lại cũng hơn 300.000 tệ. Kỳ Viên Viên vừa rồi còn cười tươi, giờ thì mặt tái mét. Cô ta đến việc làm còn không có thì lấy gì mà trả. Tống Thanh Dương cũng có chút lúng túng, đặc biệt là khi xung quanh toàn khách du lịch vây xem. Anh ta có gọi tôi. Phải đến lần thứ 3 tôi mới giả vờ nghe thấy. Anh Dương, thẻ ngân hàng của tôi không biết sao mà bị khóa rồi, hay anh tạm ứng trước nhé. Mặt Tống Thanh Dương lập tức tối sầm lại. Từ trước đến nay, anh ta quen để tôi trả tiền, vừa nhận lương đã gửi về hiếu kính mẹ mình. Sợ tôi tiêu mất nên giờ trong túi chẳng còn đồng nào. Nhưng vì sĩ diện, anh ta không thể để mất mặt. Cuối cùng, anh ta và Kỳ Viên Viên cùng nhau vay tín dụng online. Kỳ Viên Viên trả phần lớn, tôi thì lướt xem tin tức. Phía Nam vừa xảy ra một trận động đất nhỏ, sắp thật sự phong tỏa rồi. Tống Thanh Dương và Kỳ Viên Viên cũng nhìn thấy tin đó. Trên mạng tràn ngập lời đồn kinh khủng đến rợn người. Vậy mà Tống Thanh Dương lại nhẹ nhõm hẳn ra. Ngay cả Kỳ Viên Viên đang ngủ ru cũng vui vẻ trở lại. Tống Thanh Dương dìu Kỳ Viên Viên lên xe, anh ta lập tức thay đổi thái độ, không còn chút cảm kích nào lúc trước. Nét mặt đầy cảnh giác. Bán hạ, anh thật sự rất cảm ơn em đã giúp đỡ anh, nhưng em không có vé. Vậy thì đừng chen vào làm phiền nữa. Kỳ Viên Viên cũng gật đầu lia lịa. Đúng rồi, dù có động đất thì cũng không đến mức đáng sợ thế đâu. Chị một mình chắc chắn sẽ ổn mà. Tôi không nói gì, chỉ bước lên xe. Tống Thanh Dương cau mày nhìn tôi, khinh bỉ nói, Trần Bán Hạ, từ khi nào mà em trở nên không biết xấu hổ vậy? Anh đã nói là em không có vé máy bay. Có đi cũng vô ích. Em đúng là độc ác. Muốn đến sân bay rồi gây rối à? Nhưng tôi chỉ lặng lẽ không đáp. Tôi coi hắn và Kỳ Viên Viên như không khí, bởi vì xe là do tôi quẹt thẻ đặt. Tài xế tuy có phần khó hiểu nhưng cũng không nói gì. Kỳ Viên Viên vẫn không chịu buông tha. Bây giờ chị cứ bám lấy xe. Chẳng phải là muốn hại em và anh Thanh Dương sao? Chị Bán Hạ, chị có thể đừng ích kỷ như thế được không? Cùng lắm cũng chỉ là động đất thôi mà, có gì mà phải sợ. Tôi vốn dĩ vừa nhìn thấy dòng đạn chữ báo rằng tôi sẽ chết trong động đất, tâm trạng đã hoang mang, giờ lại nghe giọng điệu mỉa mai của họ, càng thêm nhức đầu. Tôi không giả bộ nữa, còn lắm lời nữa thì cút khỏi xe. Tống Thanh Dương nhíu mày, định nói gì đó, nhưng nghĩ đến chuyện xe là do tôi đặt, mà giờ ngoài kia hỗn loạn, không thể đặt được xe khác. Hai người mới chịu ngậm miệng lại. Tống Thanh Dương thậm chí chẳng thèm giả vờ nữa, thân mật ôm lấy Kỳ Viên Viên, còn thì thầm to nhỏ phía sau. Cô lập tôi ra ngoài, thậm chí còn bàn nhau sau khi về nước sẽ đi đâu du lịch tiếp, hoàn toàn không màng đến tôi. Còn tôi nhìn vào màn hình điện thoại đang hiện giao diện check-in, lại bất giác dâng lên vài phần chờ mong. Tôi thật sự muốn xem vẻ mặt Tống Thanh Dương khi biết sự thật. Xuống xe, đến cổng kiểm tra an ninh, Tống Thanh Dương tự nhiên cầm lấy hành lý trong tay tôi. Không cần tiễn đâu, yên tâm đi, về nước rồi, anh và Viên Viên nhất định sẽ chăm lo cho công ty. Nếu em có thể sống sót trở về, anh vẫn sẽ cưới em. Nói rồi anh ta còn tự nhiên giơ tay định xoa đầu tôi, như thể đang thưởng cho một con chó ngoan. Ngày trước anh ta luôn từ chối thân mật nơi công cộng với tôi, nói là mất mặt, nói là tôi lớn tuổi, không như Kỳ Viên Viên còn trẻ, biết làm nũng, phải biết giữ thể diện. Tôi lập tức né tránh, giật lấy hành lý từ tay hắn, quay người đi thẳng đến chỗ kiểm tra an ninh. Kỳ Viên Viên ở bên hô to trợn mắt, chị Bán Hạ, chị điên rồi sao? Chị sẽ bị bắt đây. Tống Thanh Dương cũng gào lên phía sau, Trần Bán Hạ, em có thể đừng làm loạn được không? Nhưng trái với tất cả dự đoán của bọn họ, tôi thuận lợi đi qua. Thậm chí nhân viên sân bay còn mỉm cười chào hỏi tôi.
Sắc mặt Tống Thanh Dương thay đổi đột ngột, vội vàng chen lên phía trước, muốn xác nhận suy đoán trong lòng mình. Nhưng lại bị người ta ngăn lại. Xin lỗi tiên sinh, ngài không có vé máy bay, không thể lên được. Đạn mạc bùng nổ. Không thể nào, không thể nào. Vậy ra người yêu cũ thật sự là trả lại vé của nam chính. Trời má, câu chuyện từ ngược văn chuyển sang sảng văn rồi. Đã quá đã luôn, không còn là văn tình thành mẫu nữa. Thế còn câu chuyện tổng tài sủng tiểu bạch hoa thì sao? Còn ngọt sủng tiếp không? Tôi khẽ cười, ngọt sủng hết rồi, giờ chuyển sang sảng văn đi. Đạn mạc tạm dừng 3 giây, lại tiếp tục bùng nổ. Không thể nào, người yêu cũ có thể nhìn thấy đạn mạc á? Trời ơi, tụi tôi không hề phát hiện ra. Thảo nào lại có thể tay trắng làm nên sự nghiệp. Chị thật có đức hạnh. Đồ đàn bà ác độc, mau trả vé lại cho nam chính. Chị sao có thể tước đoạt cơ hội sống của anh ấy? Đồ xấu xa. Cư dân mạng bớt hoang tưởng đi. Rõ ràng là nam chính tự mình trả vé, còn mua cho tiểu bạch hoa nữa. Sao lại đổ lên đầu người yêu cũ? Đạn mạc vẫn tiếp tục tranh cãi. Phía sau tôi, Tống Thanh Dương cũng ở đó. Hắn phát hiện không có vé máy bay, liền lập tức nhận ra chuyện gì đã xảy ra, không ngừng hét gọi từ phía sau. Lúc đầu còn là giọng cầu xin. Bán hạ, bán hạ, là anh sai rồi. Anh xin em, nhường vé lại cho anh. Em đừng đi, anh thật sự biết lỗi rồi. Anh yêu em mà. Tình yêu vĩ đại đó, giữ lại mà dành cho Kỳ Viên Viên đi. Thấy tôi không quay đầu, Tống Thanh Dương định bảo Kỳ Viên Viên từ bỏ việc lên máy bay. Ai mà ngờ Kỳ Viên Viên lại trực tiếp đẩy bảo vệ an ninh ra, vượt qua kiểm tra, vừa chạy vừa nói, Thanh Dương ca, em yêu anh. Yên tâm đi, về nước em sẽ tìm người đến cứu anh. Sau khi trở về, tôi lập tức cắt toàn bộ viện trợ cho Kỳ Viên Viên, phong tỏa toàn bộ thẻ của nhà họ Tống. Mẹ Tống và Kỳ Viên Viên tức tối, xông tới công ty tôi làm loạn. Đặc biệt là mẹ Tống, trưng ra bộ mặt khó coi, đồ tiện nhân này. Tất cả là tại cô, nếu không phải cô trả vé, Thanh Dương của tôi sao có thể không quay về được. Kỳ Viên Viên cũng hùa theo, đúng đó. Chị bán hạ, sao chị có thể làm vậy chứ? Còn cắt cả tiền trợ cấp của tôi nữa chứ? Tôi cười lạnh, muốn vu tội thì thiếu gì lý do. Tôi nhớ rõ vé máy bay của Tống Thanh Dương là do cô mua đấy chứ. Hơn nữa lúc đó anh ta còn bảo cô ở lại, cô lại chẳng quay đầu mà bỏ đi. Tống mẫu nghe thấy sự thật, liền quay sang mắng chửi Kỳ Viên Viên. Thì ra đều do con hồ ly tinh như cô hại con trai tôi. Xem tôi có đánh chết cô không. Kỳ Viên Viên bị Tống mẫu đè xuống đất đánh, mặt lập tức sưng phồng lên. Lúc này đạn mạc bật ra, chị Tống mẫu mạnh ghê, quá ngầu luôn. Đưa ra mơ ngọt nào giờ hóa siêu sảng, xứng đáng lắm luôn. Không muốn để hai người đó làm ô nhiễm không khí, tôi cho bảo vệ kéo họ ra ngoài. Nhưng hai người đó cũng coi như có nghiệp báo rồi. Ngày hôm sau, Kỳ Viên Viên đến tìm Tống mẫu tính sổ. Hai người đánh nhau túi bụi. Tống mẫu bị Kỳ Viên Viên đẩy ngã xuống lầu, chết tại chỗ. Kỳ Viên Viên cũng được tặng luôn một cái máy may. Ngày thứ 5, tôi luôn theo dõi tình hình động đất và liên hệ với mấy đội cứu trợ quốc gia hỗ trợ. Sau đó còn chuẩn bị vài phần vật tư để quyên góp cho dân vùng thiên tai. Đang bận thì bất ngờ hận được cuộc gọi cầu cứu của Tống Thanh Dương. Bán hạ, mau cứu tôi với, tôi bị bắt cóc rồi. Bọn họ muốn lấy thận của tôi, đúng là nhân của báo ứng. Tôi bật cười thành tiếng, ha ha. Bọn họ lấy thận của anh thì liên quan gì đến tôi? Tống Thanh Dương tức đến phát điên. Hưng vẫn cố tỏ vẻ si tình. Bán hạ à, em cũng biết em đã 32 tuổi rồi. Nếu anh không cưới em thì chẳng ai thèm lấy em đâu. Chỉ cần em cứu anh nhất định sẽ cưới em khi về. Sau đó mình sinh 3 đứa con nữa nhé. Tôi xoa xoa thái dương. Hồi đó tôi nhìn chúng loại người này kiểu gì chứ? Thật sao? Anh thật sự sẽ cưới tôi à? Tống Thanh Dương tưởng tôi vẫn như trước, không rời xa được anh ta, lời nói càng thêm tự tin. Đúng, bán hạ, anh nhất định sẽ cưới em. Lời của hắn còn chưa nói hết, đã bị tiếng gõ cửa cắt ngang. Chị bán hạ, em vào nhé. Người đàn ông đó chính là em trai của bạn thân đến Cố Trạch Dân. Anh ấy cao đến 1m85, thân hình còn đẹp hơn cả Tống Thanh Dương. Hàn sắc cũng vượt trội hơn. Đạn mạc lập tức hòa lên. Trời má, anh này đẹp trai quá đi, còn đẹp hơn cả nam chính. Không lẽ đây mới là chân ái của chị Tiền Nhiệm? Vai rộng, eo thon, chân dài miên man, hoàn toàn đúng gu thẩm mỹ của tôi luôn. Anh ủng hộ chị Tiền Nhiệm kết thúc với tên ép kia đi. Tôi chỉ thích kiểu tổng tài bá đạo và chó con nhỏ tuổi yêu nhau thôi. Chị bán hạ, có phải có con bọ phân nào đang vẽ bánh vẽ cho chị không vậy? Tôi cúi đầu nhìn điện thoại, lại liếc mắt nhìn anh ấy, mỉm cười. Một con bọ phân biết vẽ bánh rất giỏi. Chị bán hạ, chị thật tốt bụng. Một người dịu dàng như chị có thể hẹn hò với em không? Cố Trạch Dân trông đầy chân thành, nhưng có bài học đau đớn từ Tống Thanh Dương. Giờ đây tôi chẳng còn hứng thú yêu đương gì nữa. Tôi chỉ muốn dồn sức phát triển công ty thật mạnh. Tiểu Trạch, chị hơn em 5 tuổi. Chúng ta không hợp đâu.
Hơn nữa em cũng biết tình trạng của chị rồi. Hiện giờ thực sự không định yêu đương gì cả. Cố Trạch Dân hơi buồn. Hưng vẫn rất nghiêm túc nói, chị Bán Hạ, em chưa bao giờ để tâm chuyện tuổi tác. Người ta nói gái hơn 3 như cầm vàng, chị hơn 5 là cầm luôn 2 cục. Em hiểu ý chị. Hưng em có thể chờ, dù lâu bao nhiêu em cũng chờ được. Trần Bán Hạ, cô có ý gì đây? Nhanh thế đã cặp với Tiểu Bạch Kiểm rồi sao? Giọng của Tống Thanh Dương vang lên từ điện thoại. Tôi suýt quên là vẫn đang gọi điện, nhưng tôi không trả lời hắn. Hắn tức điên lên, tiếp tục gào lên điên loạn. Trần Bán Hạ, tôi nói cho cô biết, yêu cô dám ở bên tên Tiểu Bạch Kiểm đó, tôi sẽ không bao giờ. Chưa kịp nói hết câu, Tống Thanh Dương đã bị bọn bắt cóc đánh ngất. Và cuộc đời hắn cũng chấm dứt ngay tại thời khắc bị móc thận. Nửa năm sau, việc kinh doanh của công ty càng ngày càng phát đạt. Cố Trạch Dân cũng trở thành đối tác dự án của tôi.